Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Chỉnh cái này chút xíu. Dạ. À, để có số người lên. Ok. À, cũng đã khá lâu rồi cho nên là chỉnh lại cái phông một chút xíu anh chị để cho quay lại với các anh chị về những câu chuyện trong thời gian vừa qua. Khi mà trong những ngày vừa qua thì chắc chắn anh chị cũng sẽ thấy những cái câu nói chẳng hạn như là đã qua cái đỉnh điểm của các anh chị, qua đỉnh điểm, qua những cái quốc gia, mặc dù là Mỹ là một trong những quốc gia nặng nhất thì anh chị vẫn thấy đã qua những cái đỉnh điểm mà Mỹ đã công bố. Vậy hiện tại thì cũng là một trong những ngày, gọi là gì, một trong những ngày mà Mỹ có số ca tử vong dưới 4 con số, nghĩa là 900 mấy chục người. Mặc dù là vẫn biết chắc rằng là phải nói rằng là nước Mỹ sẽ vất vả để phục hồi nền kinh tế, nhưng theo những cái thống kê mà vừa qua từ năm 2019 của hãng bảo hiểm gọi là FM Global cho thấy rằng là 5 quốc gia được gọi là xem có thể là có những cái triển vọng tốt nhất, sẽ phục hồi nhanh nhất sau cái cơn đại dịch này. Trong đó thì có nước Mỹ. Ha các anh chị, vậy thì lý do vì sao mà nước Mỹ được xem là những quốc được xem là có thể phục hồi sau cái cơn đại dịch này, mặc dù là hiện tại là đang là trung tâm, đứng thứ, là chiếm 1/3 cái số ca nhiễm cơn đại dịch các anh chị ha. Thì dựa vào cơ sở nào đâu mà một cái gọi là cái hãng nổi tiếng, gọi là cái hãng bảo hiểm nổi tiếng các anh chị, cái hãng này, tại vì tại sao nó phải đánh giá về tình trạng rủi ro? Bởi vì nó phải biết để mà nó đầu tư vô bảo hiểm, để bảo hiểm cái gì, chứ đâu phải là bảo hiểm là muốn mở là mở được anh chị ha. Hãng này là hãng phải nói là uy tín nhất hiện tại các anh chị, thì người ta dựa vào những cơ sở dữ liệu sau. Vậy thì em sẽ lần lượt chia sẻ đến các anh chị năm cái quốc gia được xem là khá tuyệt vời, khá tuyệt vời để mà sẽ là một trong những cái quốc gia mà phát triển, phục hồi nhanh nhất sau cơn đại dịch. Phải nói rằng là trước đó thì mình sẽ có những câu hỏi là tại sao không phải là Đức, tại sao không phải là Thụy Điển, mặc dù Đức với Thụy Điển là đứng thứ 3 trong cái 10 cái quốc gia mà gọi là có nền kinh tế vững chắc nhất đó, các anh chị. Tại sao không phải là Đức và Thụy Điển, hay là một trong những quốc gia mà gọi là đang hàng đầu châu Á chẳng hạn như ông Trung Quốc? Người ta có hỏi đó, tại sao mình thấy rằng không phải. Thì bây giờ trước tiên mình nêu tên 5 quốc gia trước cho các anh chị nghe nhé. Đó là quốc gia thứ nhất là Đan Mạch, quốc gia thứ hai là Singapore, quốc gia thứ ba là Hoa Kỳ, quốc gia thứ tư là Rwanda. Nghe cái tên là không biết luôn á anh chị, nhưng mà khi tìm hiểu thì mới biết là một trong những quốc gia ở châu Phi. Và quốc gia thứ năm là New Zealand. Vậy thì tại sao 5 quốc gia này người ta lại đánh giá nó là sẽ là những quốc gia khôi phục nhanh các anh chị? Nó rất đơn giản như thế này, không phải đơn giản đâu, nhưng mà dựa vào cái việc mà những quốc gia này là những quốc gia đã có những cái
gọi là phản ứng tích cực trong cái công việc mà phát triển và cũng như dập dịch các anh chị. Đan Mạch là một trong những quốc gia được xem là quốc gia khá là, gọi là gì, có cái nền vững chắc, và Đan Mạch là nằm trong 10 quốc gia các anh chị, 10 quốc gia mà được xem là có nền kinh tế gọi là vững chắc, bền vững và có khả năng chống chọi qua những cái cơn mà chẳng hạn khủng hoảng như thế này. Đến nỗi mà một chính sách của Đan Mạch đưa ra rất là hay các anh chị, đó nghĩa là nếu mà trong vừa rồi đó các anh chị, để hỗ trợ cho người dân Đan Mạch thì một cái gói hỗ trợ cho người lao động như sau, là người lao động mà làm theo giờ, nghĩa là họ không có làm theo lương tháng các anh chị, thì họ nhận đến 90% tiền nha, 90% tiền lương á, 90% tiền lương hỗ trợ cho họ. Nhưng mà những gì mà họ đã làm, ví dụ như họ tính giờ một tuần họ làm chừng mấy chục tiếng thôi, không, một tháng họ làm mấy chục giờ thôi, thì họ nhận tới 90% tiền lương. Còn nếu như anh chị nào mà hưởng trợ cấp mà đi làm tháng, anh chị có chính sách bảo hiểm đàng hoàng á, thì họ nhận đến 75%, 75% tiền lương hàng tháng các anh chị. Vậy thì cái chính sách đó nó đã, mặc dù là sẽ ngốn, người ta dự đoán rằng là sẽ ngốn tới khoảng 14% GDP của tổng cả nước, nhưng mà không có đồng nghĩa là cái chính sách đó nó khó thực hiện các anh chị. Và đương nhiên vì chính sách đó nó được đảm bảo, cho nên cái việc một phục hồi nền kinh tế, người dân làm việc trở lại các anh chị, nó không bị thay đổi, không bị xáo trộn, nó không bị xáo trộn. Đó là lý do vì sao mà người ta đặt Đan Mạch là nước có thể phục hồi đứng đầu các anh chị sau cơn đại dịch. Vậy thì nước thứ hai là nước nào? Thì này Phát Huy cũng có chia sẻ đấy các anh chị, là một trong những cái quốc gia nằm ở châu Á, đó là Đông Nam Á, đó là một quốc gia cũng khá nổi tiếng, rất là ít dân cư, đó là Singapore. Ở nơi này có 57 triệu dân thôi. Mặc dù quốc gia này mới vừa bị lại cơn gọi là bùng phát trở lại về vấn đề dịch lây nhiễm cộng đồng trong giữa cuối tháng 4 vừa qua, bởi vì chính sách mở cửa của Singapore khá nhanh, cho nên là cái việc mà người dân vẫn họ tin tưởng rằng là khả năng đã hết bệnh rồi, cho nên đó là lý do vì sao mà họ lại có tình trạng tái bùng phát dịch trở lại. Nhưng không có nghĩa là những quốc gia này là một trong những quốc gia là yếu kém các anh chị. Họ đã có chính sách đối sách lại vừa qua. Và đương nhiên phải nói rằng là cái quốc gia này, điểm mạnh của quốc gia này là có nền kinh tế vững mạnh. Quốc gia này phải nói là hàng đầu. Nếu mà tính về GDP của Singapore thì so với Việt Nam thì Việt Nam không là gì hết các anh chị. GDP Singapore cao lắm các anh chị, nó rất là cao. Cho nên là họ tin rằng cái nền kinh tế của Singapore sẽ vực dậy mạnh. Lại quốc gia này nó có 5,7 triệu dân các anh chị, và người ta tin rằng ở nơi này là rủi ro chính trị rất thấp, không có tranh chấp chính trị nhiều, cho nên là những cái gì mà họ có thể phục hồi nhanh chóng các anh chị. Đó, họ tập trung vô nền kinh tế, và đương nhiên cơ sở hạ tầng của họ thì rất tuyệt vời. Họ là một trong những quốc gia trẻ đã được gọi là tái thiết trong vòng chỉ có mấy chục năm ở đây, cho nên cái cơ sở hạ tầng họ vẫn còn tốt, rất tốt. Đó là lý do vì sao mà khiến họ mặc dù là gặp những cái vướng ngại về kinh tế, khủng hoảng kinh tế như thế này, nhưng mà sự đánh giá của cái hãng này cho tin rằng là Singapore sẽ có rủi ro rất thấp sau cái vấn đề đại dịch này, cho nên Singapore là đứng nước thứ hai. Và đương nhiên không ai khác thì anh khổng lồ
Người Anh khổng lồ là nền kinh tế của toàn cầu luôn, chứ không phải là chỉ có đối với Việt Nam đâu. Đó là Mỹ các anh chị. Mỹ, mặc dù là Mỹ là đứng thứ ba về số lượng người nhiễm ở trên toàn thế giới, đứng thứ ba và chiếm 1/3, mà đứng thứ ba, đứng đầu và chiếm 1/3 luôn các anh chị, chiếm 1/3. Nhưng mà người ta tin rằng với những cái gói hỗ trợ của nền kinh tế, với Mỹ đang sở hữu một lượng chuyên gia về phân tích kinh tế và cái phục hồi, họ sẽ có những kinh nghiệm để tái thiết lại đất nước nếu mà gặp những khủng hoảng như thế này. Và đương nhiên họ có những biện pháp tập luyện hết các anh chị, họ đã có những biện pháp tập luyện hết để mà họ thực hiện những điều đó. Vì vậy cho nên mặc dù là nói gì nói nữa thì người ta vẫn tin rằng là với cái gói hỗ trợ mà chính phủ vừa yêu cầu gần 2.000 tỷ đó các anh chị, 2 tỷ đô la đó, có thể sẽ giúp kinh tế Mỹ phục hồi sẽ nhanh. Mặc dù là có những thông tin cho rằng là cuộc khủng hoảng này có thể kéo dài đến 2 năm mới gọi là nền kinh tế toàn cầu phục hồi trở lại. Đó là cái mà người ta đang quan tâm. Nhưng mà người ta vẫn đánh giá rằng là Mỹ là một trong những quốc gia có thể phục hồi sớm về nền kinh tế. Rồi, quốc gia thứ tư các anh chị, quốc gia thứ tư thì không ai khác cái tên Rwanda. Rwanda nghe cực kỳ không biết luôn, nó thật thẳng không biết luôn các anh chị, nhưng nó thuộc là khối châu Phi, châu lục châu Phi, và nằm gọi hạ Sahara, nằm ở phía hạ, ở phần dưới của Sahara các anh chị. Quốc gia này được xem là một trong những quốc gia có thay đổi phương pháp, phương án dập dịch rất quyết liệt so với các quốc gia châu Phi khác, là cái nhất. Cái thứ hai, quốc gia này sẽ một trong những cái quốc gia mà đã có gọi là phát lương thực thực phẩm free luôn cho dân mình trong thời gian vừa qua. Vì vậy các chính sách về xã hội cũng như phát triển thì đương nhiên quốc gia này được xem là một trong những quốc gia đáng tin cậy để mà gọi là có nền kinh tế sẽ vực dậy nhanh sau thời hậu Covid. Tại sao Việt Nam mình không nằm trong này? Mặc dù Việt Nam mình vẫn có là nạn, vẫn có bị đại dịch Covid các anh chị. Theo một bài viết của báo kinh tế quốc tế, báo quốc tế .vn thì Việt Nam mình có phát biểu rằng là phải cần tới 2 năm để phục hồi nền kinh tế. Nói thì nói vậy chứ theo mình dự đoán Việt Nam mình phục hồi rất nhanh, bởi vì đơn giản là Việt Nam mình không có cái ca nào tử vong. Đương nhiên cái sự quốc gia nào cũng bị ảnh hưởng về nền kinh tế, nhưng so với Việt Nam thì Việt Nam là ảnh hưởng không có nhiều các anh chị, bởi vì Việt Nam mình đã thâu tóm cái chính sách đó là dập dịch ngay từ đầu rồi, cho nên cái sự phát triển không có cao. Việt Nam mình là nằm trong những chỉ có 6 quốc gia là không có người tử vong trong 260 quốc gia các anh chị. Trong 260 quốc gia nhiễm thì Việt Nam là nằm trong cái top là đầu 6 quốc gia không có người nhiễm, người mất. Vậy thì cái khả năng Việt Nam phục hồi là nó sẽ là chuyện đó là sẽ dễ dàng hơn so với các quốc gia khác, thiệt tổn hại về nền kinh tế cũng như tổn hại về nhân sự cũng như con người sau đại dịch các anh chị. Việt Nam mình khá ổn, cho nên là Việt Nam bây giờ đã mở gần như là không còn gọi là đóng băng, gọi là cách ly xã hội nữa và đương nhiên tinh thần vẫn đảm bảo giữ cao về cái việc mà, và đương nhiên gần đây là gần 10 ngày rồi các anh chị, Việt Nam không có ca nhiễm nào phát triển, có ca nhiễm mới nào. Vậy cho nên Việt Nam mình không được nằm trong cái số này, bởi vì cái số này là cái số phục hồi, đây là bị nặng các anh chị, nhưng mà họ tính là sẽ phục hồi được. Rồi quốc gia thứ 5 là quốc gia New Zealand. New Zealand thì các anh chị biết rồi, nó là một trong những đảo quốc cực kỳ xinh đẹp. Ở đây là
có những cuộc hội nghị thượng đỉnh cao rất là nhiều của các anh khối G7, G8, tùm lum G hết, các anh chị sẽ ở đây. Nó là quốc gia là đảo, cho nên cái việc mà họ thực hiện chính sách gọi là đóng cửa nhanh, đóng cửa mạnh dạn, mạnh tay đóng cửa, bởi vì đơn giản là biên giới về chính đảo mà các anh chị, cho nên cái việc đóng cửa biên giới nó rất là dễ dàng, nó dễ hơn rất là nhiều, bởi vì chỉ có 2 con đường thôi, đường thủy và đường bộ, đường thủy và đường không. Thì đường thủy và đường thủy thì nó có rẹt, nó cũng phải có đường cảng vô các anh chị, đường không cũng vậy. Chứ còn mà những quốc gia mà có cái vấn đề lãnh thổ, về vấn đề lãnh thổ, núi rừng, đường bộ rồi các anh chị, thì nó sẽ khó hơn rất là nhiều. Cho nên người ta được xem là New Zealand một trong quốc gia có thể tái phục hồi nền kinh tế nhanh nhất sau hậu Covid. Và đương nhiên không phải vậy, không chỉ vậy, vì New Zealand là một đảo quốc, nhưng mà nền kinh tế của New Zealand vẫn đứng thứ 20 mấy trong cái sự phát triển, trong những nền kinh tế mà gọi là bền vững, phát triển bền vững các anh chị, bậc nhất. Vì vậy cho nên người ta tin rằng New Zealand có cơ sở để mà gọi là những quốc gia sẽ phục hồi nhanh. Rồi cảm ơn các anh chị. Những cái thông tin Pháp Huy chia sẻ đến các anh chị cũng là những thông tin mà liên quan đến những cái sự phát triển của đa số các quốc gia mà phải nói rằng là chịu ảnh hưởng nặng nề sau cái vấn đề hậu Covid. Xin cảm ơn các anh chị đã lắng nghe buổi chia sẻ của Phát Huy, và cảm ơn những anh chị đang đồng hành. Xin chào anh Đa Trần nha. Chúc anh cũng vậy, một ngày thứ Bảy tươi tốt đẹp và hạnh phúc. Anh có cái logo đẹp quá. Rồi, xin cảm ơn và hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Phát Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Một lần nữa xin cảm ơn.